Huấn luyện viên Paul, chúng tôi sẽ kiên nhẫn với Quang Hải. Trong cuộc phỏng vấn trên trang Manager 2 hôm 22 tháng 7, huấn luyện viên Didier Thorlot cho rằng ông có kế hoạch dài hạn với Nguyễn Quang Hải vì lường trước các vấn đề anh phải đối diện ở League 2. Pau FC đã qua gần 1 tháng chuẩn bị cho mùa giải mới và ông đã rút ra được những bài học gì? Quá trình chuẩn bị diễn ra thuận lợi. Điều quan trọng với toàn đội là trạng thái tâm lý và lúc này điều đó đều ổn. Giống như các đội khác, chúng tôi vừa phải nhồi thể lực, nhưng cường độ và chất lượng các buổi tập vẫn rất tốt. Các cầu thủ đang đáp ứng được kế hoạch mà tôi đã chuẩn bị cho mùa giải mới, đặc biệt là ở khả năng phòng thủ. Các trận giao hữu cũng tích cực vì chúng tôi tìm ra được những điểm yếu cần khắc phục. Ông đã định hình được bộ khung phù hợp nhất cho Pau mùa tới chưa, khi đã đón nhiều tân binh hè 2022? Giai đoạn này còn quá khó để xác định đội hình tốt nhất. Chúng tôi đã chơi 3 trận giao hữu, nhưng mùa giải chưa bắt đầu nên đội hình chưa có sự cạnh tranh. Chúng tôi chưa có nhiều lựa chọn ở các vị trí. Có những cầu thủ hội quân muộn hơn một chút nên phải tập luyện nhiều hơn. Cũng có cầu thủ phải đối mặt với chấn thương. Chúng tôi có lẽ sắp chọn được một bộ khung tốt nhất ở trận giao hữu với New York ngày 23 tháng 7. Nhưng đội hình đá chính trước New York không đảm bảo sẽ xuất phát từ đầu ở vòng 1 League 2 gặp Fulham. Những cầu thủ nào đang chấn thương? Tiền đạo Henry Saivet bị đau nhẹ. Trung phong Walid Yamauni gặp vấn đề đầu gối nên ít đá giao hữu. Tiền đạo Mons Baxow Amina cũng đau nhẹ ở bàn chân, nhưng vấn đề không nghiêm trọng. Hậu vệ trái Gia Eddin Abdi không chuẩn bị theo giáo án giống các đồng đội mới, vì cậu ấy chuyển đến đây khi đang chơi giữa mùa ở Canada. Chúng tôi sẽ thích ứng hoàn cảnh theo từng khả năng của cầu thủ. Tình hình toàn đội lúc này không phải tối ưu, nhưng chúng tôi đã vượt qua những khó khăn. Những cầu thủ rời Pau hè 2022 đều tới biến đỗ tốt như Victor Loubry, Saint Etienne, Quentin Daubin, Samuel Essender, KN hay Stefan Bajic, Bristol City. Ông có nghĩ Pau sẽ phải trả giá vì không còn những cầu thủ này? Chúng ta không thể nói trước được điều đó, nhưng chúng tôi đã làm tất cả để đảm bảo đội hình của Pau hiện tại mạnh hơn mùa trước. Tôi nghĩ đầu biên không thể từ chối đề nghị của KN. Chúng tôi đã tìm ra người giàu kinh nghiệm thay thế vị trí cậu ấy, đó là Sergi de Almeida. Chúng tôi cũng không giấu tham vọng giữ Lautry ở lại, nhưng cậu ấy muốn một chiến lược khác và không muốn ở lại Pau. Đó là lý do chúng tôi chiêu mộ Saivet, cầu thủ không chơi ổn định như Lautry nhưng chuyền bóng quyết định chính xác hơn. Chúng tôi cũng ký hợp đồng với Nguyễn Quang Hải và tái ký Eddie Silvestre. Ông làm thế nào mà các tân binh liên tục kéo đến Pau hè này? Đấy là thành quả của tập thể. Khi chúng tôi tự cứu bản thân một cách nhanh chóng, chúng tôi đã sớm xác định đội bóng cần những gì cho mùa giải mới, nên đi trước một bước ở kỳ chuyển nhượng. Một điều quan trọng khác là Pau FC đã là điểm đến hấp dẫn hơn so với 2 mùa đầu ở League 2, nên chúng tôi có thể hoàn tất các hợp đồng nhanh hơn mong đợi. Việc truyền đạt và giúp các tân binh thấm nhuần các giá trị văn hóa của đội bóng khó khăn ra sao khi Pau FC đã chia tay nhiều trụ cột? Chúng tôi rất quan tâm đến vấn đề này khi tuyển mộ cầu thủ. Là đội bóng nhỏ, nên chúng tôi phải giải quyết nhiều vấn đề. Phó Chủ tịch Joel Lopez và tôi phải làm những việc đó, với sự hậu thuẫn của Chủ tịch ở phía sau. Chúng tôi đã xem nhiều video về các tân binh và ký hợp đồng với họ. Điều quan trọng là tôi có quyền quyết định tuyển mộ cầu thủ. Tôi tham gia hoàn toàn với quy trình tuyển dụng, vì chúng tôi không có nhiều người làm điều đó. Quá trình chuẩn bị của đội trong thời gian qua giúp tôi tự tin nói rằng Pau FC không còn cách xa những gì chúng tôi mong muốn đạt được, về bản sắc cũng như tâm thế đội bóng. Nhưng bóng đá ẩn chứa nhiều biến cố. Chúng tôi có thể chơi giao hữu tốt, chuẩn bị hoàn hảo, nhưng sẩy chân ngay khi bắt đầu mùa giải. Tôi đang mong chờ mùa giải mới bắt đầu để đánh giá đúng khả năng của các học trò. Có cầu thủ nào ông nhắm tới nhưng không thể chiêu mộ? Có chứ. Chúng tôi phải tuyển mộ cầu thủ trong tầm ngân sách đội bóng. Nếu đội bóng có thể chi nhiều tiền hơn, chắc chắn tôi sẽ đưa ra những quyết định khác. Nhưng lúc này đội bóng trong quá trình chuyển giao. Chúng tôi muốn trao cơ hội thứ hai cho những cầu thủ cũ và đã tuyển những tân binh thay thế các trụ cột. Phần lớn trong số họ giúp tôi thấy hài lòng. Hậu vệ trái Kenji Van Boto đã không ở lại Pau sau một mùa giải chơi tốt khi được Oseger cho mượn. Liệu Abdi có thể thay thế xứng đáng vị trí đó? Chúng tôi đang mong đợi như thế. Oseger đã lên chơi ở League 1 vào phút chót,
nên chúng tôi không thể thuyết phục họ nhả người. Vì thế chúng tôi phải chuyển sang mục tiêu khác. Không thể phủ nhận tài năng của Boto, nhưng chúng tôi hy vọng sẽ tìm ra giải pháp thay thế cậu ấy cho mùa tới. Abdi có vẻ nổi tiếng ở Canada, cũng như Quang Hải, một ngôi sao thực thụ ở Việt Nam. Quang Hải đúng là ngôi sao ở Việt Nam, nhưng chúng tôi không ký với cậu ấy vì lý do đó. Quang Hải sẽ phải thích nghi, và chúng tôi cũng phải kiên nhẫn với cậu ấy. League 2 không giống như giải đấu ở Việt Nam, và cậu ấy cũng sẽ gặp nhiều vấn đề phức tạp khi sang châu Âu. Nhưng bất luận thế nào, cậu ấy cũng đủ phẩm chất để tạo đột biến trong một trận đấu và tạo ra những tình huống có thể dẫn tới bàn thắng. Kế hoạch tiếp theo của Pau FC trên thị trường chuyển nhượng là gì? Chúng tôi chắc chắn đang thiếu 2 cầu thủ tấn công, cụ thể là 2 cầu thủ chạy cánh có thực lực. Tôi muốn cầu thủ đó có tốc độ để tận dụng khoảng trống phía sau hàng thủ đối phương. Nếu có cầu thủ đạt tiêu chí đó, tôi sẽ tuyển mộ ngay. Nhưng chúng tôi không mua cầu thủ để cho giày đội hình. Chúng tôi đang có một đội hình tốt, đã tập cùng nhau từ sớm và làm tốt nhiệm vụ. Các tân binh tiếp theo của Pau phải thực sự nâng tầm đội bóng. Các thành viên của Pau FC so với mùa trước sẽ thế nào? Chúng tôi đã phải cắt giảm nhân sự. Có lẽ Pau FC có ít nhân sự bậc nhất ở League 2. Nhưng những nhân sự hiện tại đều có năng lực và chăm chỉ. Nếu họ làm tốt nhiệm vụ, chẳng có lý do gì để thay đổi. Ông từng chơi cho Bordeaux. Vậy ông đánh giá sao khi đội bóng cũ bị chuyển từ League 1 xuống hạng 3? Một mặt, tôi thấy buồn cho đội bóng này. Mặt khác, tôi hơi giận vì Pau FC đang phải cố gắng trụ lại ở League 2 với ngân sách chỉ 8 triệu đến 8,5 triệu euro. Tình hình dễ dàng hơn với Bordeaux khi họ thâm hụt đến vậy nhưng vẫn lấy được cầu thủ tốt. Phải có sự công bằng ở đây. Tôi hiểu tình trạng của các đội chỉ được chi tiêu trong giới hạn cho phép. Trong bất cứ hoàn cảnh nào hay doanh nghiệp nào, nếu chi tiêu vượt quá doanh thu, họ sẽ phải trả giá. Vì thế, quyết định của Liên đoàn bóng đá Pháp với Bordeaux hợp lý. Dù sao từ tận đáy lòng, tôi cũng thấy buồn. Sau khi cán đích thứ 10 mùa trước, một vị trí khá tốt, liệu Pau sẽ đứng đâu mùa 2022 đến 2023? Vị trí thứ 10 là điểm sáng với chúng tôi mùa trước. Nhưng mùa giải tới chắc chắn sẽ khó hơn với chúng tôi. Mục tiêu của Pau FC trong 2 năm tới khá đơn giản, đó là duy trì được màn thể hiện ở trình độ này. Chúng tôi có thể đặt mục tiêu cao hơn, nhưng tôi muốn thận trọng, để xem chúng tôi sẽ làm được gì. Didier Thorlot làm huấn luyện viên Pau từ hè 2020, thời điểm họ lên chơi ở League 2 lần đầu tiên. Huấn luyện viên 58 tuổi giúp Pau lần lượt đứng thứ 14 và 10 trong 2 mùa gần đây. Hè 2022, đội thay máu lực lượng khi đã đẩy đi 13 cầu thủ, phần lớn là trụ cột mùa trước. Họ đem về 11 tân binh, trong đó có tuyển thủ Việt Nam Nguyễn Quang Hải. Lúc 22 giờ thứ 7 ngày 23 tháng 7, giờ Hà Nội, Pau sẽ đá trận giao hữu cuối với Nios trước khi xuất quân ở League 2 một tuần sau đó.